Như là một đàn chim luôn mọi người ơi. Đất lành chim đậu mà toàn quạ không, cho nên không biết có lành hay không. Chào mọi người. Hôm qua mình mua lộn nước. Cái nước này là lẽ ra phải mua nước lọc để uống, nhưng mà mình mua sparkling water, cho nên là bây giờ nó đang bắn lên nè, mọi người thấy không? Nó đang bắn lên đó. Hả? Không thấy được, nhưng mà nó đang bắn lên vậy nè. Nói chung là kỳ lạ lắm, uống cái nước này nó ghê lắm. Không hiểu tại sao mọi người lại thích uống sparkling water, nhưng mà mình thấy nó rất là ok. Trước khi bắt đầu video này á, thì mình chỉ muốn nói là mình vẫn cần tin vào tình yêu nha các bạn. Mình nghĩ là mỗi người đều có mỗi câu chuyện tình cảm rất là riêng, rất là đặc trưng đối với họ. Cho nên là trong cái video này thì mình sẽ chỉ nói về những cái câu chuyện của bản thân mình thôi. Những cái câu chuyện mà mình gọi là đã trải qua trong 24 năm tồn tại trên vũ trụ này. Cái mối tình đầu tiên của mình đó bạn là năm mình 4 tuổi. Lúc đó thì mình thích một bạn trai ở trong lớp, và mình thích bạn đó cho tới năm mình lớp 4 luôn. Đó là cái mối tình đầu tiên và mối tình kéo dài một nửa thập kỷ của mình. Sau đó thì lên cấp 2 mình cũng có thích người này người kia, cũng có hẹn hò lung tung. Nhưng mà cái mối tình gọi là nghiêm túc đầu tiên của mình á là vào năm lớp 10. Và cái bạn đó thì mình quen bạn đó 2 năm. Một năm sau thì mình quen một bạn khác ở lúc mà mình lên đại học cũng hơn 2 năm. Sau đó thì bọn mình cũng chia tay, và bây giờ thì mình đang độc thân được 2 năm rưỡi rồi. Đa phần thì mình thấy bạn bè của mình đều chia thành hai nhóm chính. Tôi có rất là nhiều nhóm, nhưng mà nói chung là có hai nhóm chính đi. Nhóm đầu tiên là nhóm rất là khó tính, tiêu chuẩn cao, là từ lúc mà mình quen các bạn ấy tới bây giờ mấy bạn không có quen ai luôn á, kiểu như độc thân từ nào đó giờ, tại vì tiêu chuẩn cao quá. Còn nhóm thứ hai là nhóm luôn luôn có người yêu, chia tay người này thì sẽ quen người khác. Và mình thì trong nhiều năm đầu tiên trong cuộc đời mình thì mình thuộc nhóm thứ hai, có nghĩa là mình luôn luôn có người yêu. Và thời gian gần đây thì mình mới thật sự gọi là độc thân, sống độc lập hơn và có cái cuộc sống của riêng mình. Hồi lúc mà mới chia tay người yêu lâu năm thì mình có nói với bố mẹ là con sẽ không lấy chồng, con sẽ không yêu ai nữa hết, con sẽ sống độc thân cho tới già, và con sẽ mua mấy cái con mèo nuôi và con sẽ nuôi mấy con mèo. Như vậy là vui rồi. Mình nói vậy thôi, nhưng mà mình không có thực sự có ý đó đâu. Mình vẫn rất là value cái sự cam kết, rất là value những cái giá trị mà một mối quan hệ lâu dài mang lại. Nhưng mà cái điều gọi là trớ trêu ở đây, cái điều ngược đời ở đây là mình đã học được nhiều hơn về bản thân mình, cũng như là những thứ mà mình muốn trong một mối quan hệ lành mạnh trong cái thời gian mà mình độc thân, chứ không phải là trong cái thời gian mà mình có người yêu. Sau này khi mà mình nghĩ tới chuyện chọn người yêu, cũng có thể là do mình bắt đầu có tuổi một chút rồi á, cho nên là mình không muốn quen nhau qua la cho vui nữa. Mặc dù mình nghĩ khi mà mình còn nhỏ, mình còn trẻ, thì nếu như các bạn thích quen nhiều người để trải nghiệm, để biết coi là test the market, coi là có cái gì ngoài kia thì go ahead. Cái đó thì mình nghĩ là nó là hoàn toàn valid, nếu như đó là cái điều các bạn muốn. Đối với mình thì ở thời điểm hiện tại mình muốn tập trung để dành cái năng lượng để tìm một cái người mà mình có thể cam kết được lâu dài, và mình có thể đi được với họ một con đường tương đối là xa. Mình không nói tới chuyện hôn nhân, kết hôn, con cái ở đây, mà mình chỉ nói tới cái gọi là cái partnership, cái người bạn đồng hành thôi. Và cái người đó có thể kết hôn với mình, cũng có thể là không kết hôn với mình. Chuyện đó thì còn rất là tùy vào nhiều cái yếu tố có thể xảy ra trong tương lai mà không có ai biết trước được hết. Mình không muốn vội. Mình không muốn bản thân là phải nhanh chóng tìm một cái người nào đó để mà thế lấp cái vị trí một người bạn trai trong cuộc đời mình. Bởi vì mình nghĩ là cái thời gian ở một mình là một cái thời gian nó rất là ngắn, nó sẽ không có kéo dài nhiều. Và cái thời gian đó là một cái thời gian rất là đáng quý. Và nếu như mà mình học được cách yêu thương bản thân mình, và học được cách là tự vui với bản thân mình á, thì nó sẽ khiến cho cái mối quan hệ mà mình bước vào sau này trở nên đẹp hơn và lành mạnh hơn. Mình thật sự tin là như vậy. Mình có viết một bài viết ở trên Vietcetera. Bài viết có tựa đề là
trước khi vào đó bạn nên học điều gì, và mình sẽ để cái link ở bên này, ở đâu đây, ở trên này để cho các bạn đọc nếu như mà các bạn muốn tìm hiểu thêm. Trong cuốn sách 5 ngôn ngữ tình yêu á, thì cái ông tác giả ông có nói là đó là cái cảm xúc mà bạn có với lại cái người partner của bạn á, cái cảm xúc mà bùng cháy, bướm bướm bay tùm lum ở trong bụng á, kiểu như là rất là nồng thắm á, nó sẽ kéo dài tối đa là 2 năm, và sau đó thì cái tình yêu của bạn nó trở thành một cái sự lựa chọn. Và mọi người đừng có nghĩ là bởi vì cái cảm xúc đó không còn nữa là tình yêu không có. Mình nghĩ là cái tình yêu nó thật sự nó phát triển nhiều nhất vào khi mà cái cảm xúc ban đầu đó nó đã phai đi rồi. Có nghĩa là những cái gọi là ảo giác, những cái gọi là infatuations của bạn trong cái mối quan hệ với cái người đó nó đã mất đi rồi, và nó nhường chỗ cho cái sự lựa chọn consciously, có ý thức của bạn. Thì đối với mình thì đó mới gọi là tình yêu. Cho nên nó là tới bây giờ mình vẫn ế đó mọi người, tại vì ngày xưa thì mình thường nghĩ là cái chuyện bạn độc lập hay là phụ thuộc ở trong một mối quan hệ á, nó là giống như kiểu trắng và đen vậy á. Một là bạn là một người rất là độc lập trong mối quan hệ, hai là bạn là một người rất là phụ thuộc trong mối quan hệ. Mình thì luôn luôn muốn nghiêng về cái hướng độc lập nhiều hơn, cho nên là trong những cái mối quan hệ trước của mình á, và đặc biệt là trong 2 cái mối quan hệ dài hơn 2 năm của mình, thì các bạn luôn nhận xét là mình là một người quá độc lập và quá là lạnh lùng á. Thật sự thì bây giờ nghĩ lại thì mình nghĩ là do hồi đó mình quá là gồng thôi, mình kiểu try too hard to be independent, you know, kiểu như mình cố gắng quá nhiều á để mà trở thành một cái người phải là rất là tự tin, độc lập và không cần đàn ông kiểu như thế. Nhưng mà sau này mình nhận ra là con người ai cũng có những cái lúc yếu đuối hết, và mình thì cũng có rất là nhiều lúc yếu đuối như vậy. Và đó là một cái chuyện rất là bình thường, và đó là một cái chuyện mà nó sẽ khiến cho cái mối quan hệ của bạn nó trở nên khăng khít hơn, nếu như mà bạn biết cách gọi là thể hiện ra cái gọi là cái vulnerability, cái sự mềm yếu đó của mình. Mình nghĩ đó là một cái chuyện rất là đẹp. Về cái phía bên kia là cái phía mà gọi là phụ thuộc hoàn toàn á, thì mình cũng đã thấy rất là nhiều trường hợp rồi. Sự phụ thuộc hoàn toàn đó, hay còn gọi là codependency á, là một cái xu hướng khi mà bạn bước vào một cái mối quan hệ và bạn tự nhiên là bạn quên hết luôn bản thân mình là ai luôn, kiểu như là bạn đánh mất chính mình vậy đó. Xong rồi bạn đặt cái nhu cầu của cái người đối phương lên trên cái nhu cầu của mình, và bạn không có hiểu được là mình cần gì trong mối quan hệ nữa. Và thường là những cái mối quan hệ đó về lâu về dài thì nó cũng sẽ trở nên cực kỳ ngộp thở cho cả bạn và cho cái người đối phương đó. Bạn cứ tưởng tượng bạn là một cái cá thể như này, người đó là một cái cá thể như này, đúng không? Và khi mà các bạn đi cùng với nhau á, thì sẽ có những cái nhu cầu và có những cái điểm mà nó giao thoa chính giữa. Thì khi mà gọi là một cái mối quan hệ mà nó quá là codependent á, nó quá là lệ thuộc á, thì hai bạn sẽ biến thành một vòng tròn kiểu đồng tâm luôn, và nó gọi là nó hòa lẫn vào nhau luôn. Cả hai người không có ai có một cái bản sắc riêng nữa, mà nó gọi là nó khi mà nó hòa màu vào nhau á thì nó sẽ not great, you know. Thì trong một cái mối quan hệ lành mạnh thì bạn phải hiểu được nhu cầu của bản thân, hiểu được là cái ngôn ngữ tình yêu của mình là gì, và cái người bạn kia thì bạn cũng phải giao tiếp với cái người bạn kia để cho cái người bạn đó biết được là cái ngôn ngữ tình yêu của bạn là gì, và ngược lại bạn cũng phải giao tiếp với người kia để biết được là cái ngôn ngữ tình yêu của họ là gì. Nói chung á, ở trong chuyện tình cảm thì mình nghĩ là cần rất là nhiều sự giao tiếp và cái sự thấu cảm cho nhau. Câu này thì mình không biết dịch sao cho đúng, nhưng mà đại khái là đừng có hình tượng hóa bất kỳ một ai hết. Đừng có gọi là xem là ai đó là một cái hình mẫu lý tưởng rồi là tuyệt vời của bạn. Đương nhiên là khi mà mỗi chúng ta bước vào một cái mối quan hệ thì chúng ta phải gọi là có một cái sự tôn trọng, một cái respect nhất định cho cái người partner đó, thì mình mới quyết định là bước vào cái mối quan hệ đó. Và mình nghĩ là mình có thể học được nhiều từ người đó, mình biết là người đó có thể học được nhiều từ mình, hai người có thể giúp nhau cùng phát triển thì mình mới bước vào một cái mối quan hệ đó. Nhưng mà ý mình đang nói ở đây là đừng có bước vào mối quan hệ với cái tư tưởng là mình gọi là thần tượng, mình idol cái người đó, thì cái đó nó không bao giờ gọi là end up nice đâu. Tại vì mình cũng có cái kinh nghiệm đó rồi, cho nên là các bạn hãy tin mình đi nha.
Tại vì mình cũng từng là một cái đứa, mình không phải là một cái đứa lúc nào cũng tỉnh táo đâu. Mình cũng từng là một cái đứa, những cái năm mà mình học cấp 3 á, thì mình toàn là đọc tiểu thuyết tình cảm sướt mướt, rất là đẫm nước mắt, kiểu như The Notebook and stuff. Và mình rất là thích những cái câu chuyện đó, và tới bây giờ thì mình rất là thích. Nhưng mà sau nhiều năm hẹn hò thì mình nhận ra là những cái mà diễn ra trên màn ảnh nó chỉ là 2 tiếng thôi, 2 tiếng ở trên màn ảnh, và nó chỉ là 20% những cái gì thực sự diễn ra trong một mối quan hệ thôi. Những cái bạn thấy là những cái gọi là cao trào, những cái lúc mà mọi người gọi là theo đuổi nhau và tiến tới cái mối quan hệ với nhau. Nhưng mà những cái thường nhật hơn, những cái mà nó rất là bình thường á, thì rất là ít khi nào mà được trưng lên trên màn ảnh. Tóm lại là cái việc bạn trưởng thành, cái việc bạn phát triển, nó là một cái quá trình luôn luôn diễn ra. Nó không có dừng lại ở một cái thời điểm nào hết. Cho nên nó là bạn không cần phải cảm thấy là mình hoàn hảo 100% rồi, mình có tất cả mọi thứ rồi mới có thể gọi là bước vào một cái mối quan hệ nghiêm túc. Mình nghĩ là nếu như bạn gặp được một cái người mà người đó với bạn rất là ăn ý với nhau, hai bạn kiểu như là you know, lobster, each other's lobster. Mình rất là mê những cái cặp mà gọi là gặp nhau từ cái thời nhỏ hơn, kiểu như là 18, 19, 20 tuổi, xong rồi quen nhau một thời gian rất là dài và cùng nhau phát triển và cưới nhau, và you know, kiểu nó rất là dễ thương và rất là đẹp. Nếu như mà bạn gặp sai người thì đó là bạn giống mình đã gặp sai người rất là nhiều lần, thì đó là một cơ hội để bạn học tập thôi. Và hy vọng là bạn sẽ không có gặp cái người sai đó nữa. Có nghĩa là đừng có lặp lại những cái pattern cũ trong quá khứ nữa, tại vì nó cũng sẽ không có kết quả tốt đẹp gì hết. Mình nghĩ độc thân có rất là nhiều cái lợi á mọi người. Đầu tiên á là khi mà mình độc thân nè và mình còn rất là trẻ thì mình có thể thay đổi cái định hướng cuộc sống của mình rất là đơn giản. Tại vì mình chỉ có một mình thôi, cho nên là mình có thể quyết định chuyển sang Anh sống, chuyển sang Anh học 1 năm, mà không cần phải gọi là lưu luyến hay là cảm thấy vấn vương gì với ai. Mình cũng có thể làm tất cả những thứ mà mình từng làm với bạn trai của mình khi mà mình độc thân. Mình có thể tự dẫn bản thân ra đường vào một ngày đẹp trời và đi hẹn hò với bản thân mình. Và độc thân thì nó cũng không có nghĩa là bạn phải không nói chuyện với ai hết, không có gọi là ra ngoài kia để mà tìm hiểu người nào hết. Độc thân chỉ đơn giản là bạn chưa có quyết định cam kết với ai thôi. Nhưng mà trong thời gian đó mình hứa là các bạn sẽ học được rất nhiều về bản thân của mình, và nó sẽ là một cái trải nghiệm rất là đặc biệt trong cuộc sống của bạn, và nó sẽ rất là thú vị. Cảm ơn các bạn đã xem hết cái video này. Hẹn gặp lại các bạn trong thời gian gần nhất. Bye bye. What if the world had more of your smile? What if the wind could spread your love? What if your sweetness could reach every